không ngừng liên thủ với các đồng minh để tạo ra một hang rào sắt đá kìm chân Trung Quốc trên mọi khu vực mà đại lục tuyên bố chủ quyền. Thế nhưng, chuyên gia Bắc Kinh lên tiếng nhận định, tàu chiến Mỹ và đồng minh không thể ngăn Trung Quốc kiểm soát eo biển Đài Loan. Dựa vào điều gì mà Bắc Kinh tự tin như vậy? Trong lúc đó, tại cuộc chạy đua siêu thanh, ngay sau khi đề xuất sẽ thêm trí tuệ nhân tạo để giúp tên lửa siêu thanh bắn chính xác mục tiêu gấp 10 lần, lại rộ tin Trung Quốc thử nghiệm tên lửa siêu thanh có thể bằng hạt nhân từ tháng 8. Mỹ hết sức lo sợ cuộc tấn công hạt nhân mà đại lục sẽ khai chiến. Lời răn đe sẽ bằng mọi giá triển khai chính sách một quốc gia của Trung Quốc không phải là lời nói suông khi chiến cơ Trung Quốc nối lại chuyến tuần thám thường trực trên vùng trời Đài Loan. Liệu Trung Quốc có ban hành luật để siết chặt người Đài Loan? Trước những mối nguy từ Trung Quốc, Đài Loan hối thúc Mỹ sớm chuyển giao 66 chiến đấu cơ tân tiến F-16V. Những thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới. Chính quyền quân sự Myanmar không được dự hội nghị thượng đỉnh ASEAN. Tiêm kích Nga đánh chặn máy bay ném bom Mỹ trên biển Nhật Bản. Nga, Ai Cập tổ chức tập trận phòng không chung. Chính phủ Venezuela đình chỉ đàm phán với phe đối lập. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 18 tháng 10 ngay sau đây. Liên tiếp trong những năm gần đây, quân đội Mỹ không ngừng nghỉ liên thủ với các đồng minh quốc tế để tạo thành một hàng rào sắt đá trấn giữ trên các vùng biển mà Trung Quốc yêu sách chủ quyền, đặc biệt là khu vực eo biển Đài Loan, nhằm thực hiện chuyến hải hành thượng tôn tinh thần luật pháp quốc tế. Câu hỏi đặt ra là liệu Bắc Kinh có cảm thấy chùng chân mỏi gối khi phải độc mã đối diện với hàng lớp tàu chiến nước ngoài gửi thông điệp cứng rắn hay không? Tuy vậy, tờ Hoàn Cầu Thời báo, cơ quan ngôn luận của chính quyền Bắc Kinh, cuối tuần qua đã trích dẫn lời các chuyên gia nước này cho biết mọi thế cờ, liên minh mà Mỹ đang thi triển đều không có khả năng kiềm chế Trung Quốc và những nỗ lực nhằm ngăn chặn Trung Quốc thực thi chính sách thống nhất một quốc gia là hoàn toàn vô ích. Các chuyên gia Trung Quốc khẳng định lực lượng quốc phòng của nước này có một cơ chế phản ứng thuần thục trước bất kỳ hành động khiêu khích nào. Đại diện Bộ Quốc phòng Trung Quốc hôm thứ Sáu 15 tháng 10 cũng lưu ý, Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA sẽ duy trì tình trạng cảnh giác cao độ và sẵn sàng chiến đấu bất cứ lúc nào. Theo sáng kiến thăm dò tình hình chiến lược Biển Đông SCSPI tại Trung Quốc, những hình ảnh vệ tinh đã cho thấy vào khoảng 10 giờ sáng thứ Sáu ngày 15 tháng 10, một tàu khu trục lớp Alexburg của Hải quân Hoa Kỳ và một khinh hạm lớp Halifax của Hải quân Hoàng gia Canada đều được phát hiện ở đầu phía nam của eo biển Đài Loan trên hải trình hướng về phía Bắc. Phía Trung Quốc lập tức dự đoán đây là chuyến đi chung đã được sắp xếp của Mỹ và Canada để quá cảnh eo biển Đài Loan. Nhiều bằng chứng cho thấy tàu chiến Canada này có khả năng là tàu HMCS Winnipeg. Phía Bộ Quốc phòng Trung Quốc chưa xác nhận chính xác về số hiệu và nguồn gốc của hai con tàu. Nhưng nếu chính xác theo phân tích từ SCSPI, thì đây sẽ là lần đầu tiên tàu chiến của Mỹ phối hợp cùng tàu chiến của một nước khác cùng nhau quá cảnh eo biển Đài Loan. Chuyến đi này đã góp phần làm mồi lửa căng thẳng giữa Mỹ-Trung bùng phát thêm khi trong những ngày qua, nhiều quan chức Mỹ cũng đã lên tiếng nhắc lại cam kết của Mỹ đối với đảo Đài Loan là vững như thạch. Nói riêng về con tàu của Canada, HMCS Winnipeg, gần đây thường xuyên xuất hiện ở biển Hoa Đông và Biển Đông. Vào tháng 9, nó đã cập cảng Nhật Bản ở Yokosuka. Vào đầu tháng 10, nó tham gia cuộc tập trận hải quân 6 nước do 3 tàu sân bay, Mỹ và Anh dẫn đầu ở biển Philippines. Tuy vậy, theo Sun Si-hui, một thành viên nghiên cứu liên kết tại Viện Chiến lược Quốc tế Quốc gia thuộc Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc, nói với tờ Hoàn Cầu Thời báo cuối tuần qua rằng các số liệu thống kê về sức mạnh quân sự của Canada chỉ ngang bằng với các cường quốc tầm trung, vẫn là một khoảng cách rất lớn với các siêu cường như Trung Quốc, Nga và Mỹ. Do vậy, Trung Quốc có một cơ chế hoàn thiện và ổn định, cũng như các kế hoạch tác chiến sẵn sàng ứng phó. Theo Wang Yunfei, một chuyên gia hải quân tại Bắc Kinh và là một sĩ quan hải quân POA đã nghỉ hưu, đồng tình với quan điểm của chuyên gia Sun và gọi Canada chỉ là một con lừa trong lớp da sư tử. Ông Wang nói rằng động thái kêu gọi các nước khác gửi tàu chiến đến eo biển Đài Loan của Mỹ cho thấy Mỹ không đủ khả năng kiềm chế sự phát triển sức mạnh trên biển và sức mạnh không quân của Trung Quốc ở các khu vực ven biển. Do đó, Mỹ hay bất cứ quốc gia nào cũng sẽ không ngăn cản được kế hoạch thống nhất một quốc gia để phát triển sức mạnh toàn diện của Trung Quốc. Đứng cùng chiến tuyến với Trung Quốc hiện tại, không thể không nhắc đến Nga. Quốc gia cũng thường xuyên phản đối các chuyến đi của tàu chiến Mỹ nhằm thể hiện quyền tự do hàng hải. Moscow cho biết một trong những tàu quân sự của họ đã xua đuổi tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Jeffrey của Mỹ đang cố gắng xâm phạm lãnh hải Nga, ngay trong thời điểm Hải quân Nga và Trung Quốc đang có cuộc tập trận chung ở biển Nhật Bản vào hôm thứ Sáu 15 tháng 10. Bộ Quốc phòng Nga chỉ trích hành động thiếu chuyên nghiệp của thủy thủ đoàn tàu khu trục Mỹ, trong khi phía quân đội Mỹ cho biết USS Jeffrey đã tiến hành các hoạt động phù hợp với luật pháp và thông lệ quốc tế. Trước đó, một ngày, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng lên tiếng nhấn mạnh Nga coi Đài Loan là một phần của Trung Quốc.
Sự tự tin của Trung Quốc một phần cũng đến từ công cuộc chạy đua vũ trang không ngừng nghỉ, đặc biệt là trong lĩnh vực siêu thanh. Tờ Financial Times đưa tin Trung Quốc đã thử nghiệm một tên lửa siêu thanh có khả năng mang hạt nhân từ hồi tháng 8 và đã được xác nhận bởi 5 quan chức nước này. Theo báo cáo, tên lửa này đã bay vòng quanh địa cầu trước khi tăng tốc về phía mục tiêu. Tuy vậy, nó được cho là đã trượt mục tiêu khoảng 20 dặm, nhưng dù sao cũng chứng tỏ tiến bộ đáng kinh ngạc của Trung Quốc về vũ khí siêu thanh, những thứ mà Nga, Mỹ và Trung Quốc đều đang nghiên cứu. Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Mỹ John Kirby khẳng định sẽ không bình luận về các chi tiết cụ thể của báo cáo thử nghiệm, nhưng nói thêm rằng chúng tôi đã nói rõ những lo ngại của mình về những khả năng quân sự mà Trung Quốc tiếp tục theo đuổi. Những khả năng chỉ làm gia tăng căng thẳng trong khu vực và hơn thế nữa. Đó là một lý do tại sao chúng tôi coi Trung Quốc là thách thức số 1 trong cuộc đua phát triển quân sự. Nói thêm về tên lửa siêu thanh, nó giống như tên lửa đạn đạo truyền thống ở việc có thể mang vũ khí hạt nhân, nhưng lại có tốc độ di chuyển nhanh gấp 5 lần tốc độ âm thanh. Ngoài ra, không giống như tên lửa đạn đạo bay cao vào không gian theo hình vòng cung để tiếp cận mục tiêu, tên lửa siêu thanh bay trên đường bay thấp hơn trong khí quyển để có khả năng tiếp cận mục tiêu nhanh hơn. Điều quan trọng, một tên lửa siêu thanh rất khó bị ngăn chặn, đó là còn chưa kể đến đề xuất ứng dụng trí tuệ nhân tạo vào tên lửa siêu thanh của Trung Quốc mà FBNC đã đưa trong các bản tin trước, có khả năng sẽ giúp kiểm soát đường bay tốt hơn khi di chuyển với tốc độ siêu tốc để đánh chính xác vào mục tiêu gấp 10 lần nguyên bản. Trên đường đua siêu thanh, Nga được báo cáo là đã thử nghiệm một tên lửa vào tháng 7, trong khi Mỹ có kế hoạch trang bị tên lửa siêu thanh cho tất cả các tàu khu trục của lực lượng hải quân. Tháng trước, Bộ trưởng Không quân Mỹ Frank Kendall đã cảnh báo rằng Trung Quốc có thể đang hướng tới khả năng khai chiến bằng một cuộc tấn công hạt nhân, bao gồm cả khả năng xảy ra các cuộc tấn công toàn cầu từ không gian. Do vậy, tướng Kendall nhấn mạnh sự cần thiết trong việc tăng tốc phát triển vũ khí của Washington để sẵn sàng đối chọi với Bắc Kinh. Đáp trả lại, ông Liu Pengyu, người phát ngôn của Đại sứ quán Trung Quốc tại London cho biết, chính sách quân sự của nước này bản chất chỉ là để phòng thủ, chứ không có toan tính chiến lược với tình hình toàn cầu và kế hoạch hoạt động quân sự như Mỹ. Ông Liu nhấn mạnh Trung Quốc không hề quan tâm đến việc chạy đua vũ trang với các nước khác. Lời răn đe sẽ bằng mọi giá triển khai chính sách một quốc gia của Trung Quốc không phải là lời nói suông khi chiến thuật vùng xám với số lượng chiến cơ kỷ lục áp sát vùng trời Đài Loan để gửi thông điệp cảnh báo vẫn tiếp diễn. Theo báo cáo từ Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND, vào thứ Bảy 16 tháng 10, một máy bay quân sự của Trung Quốc đã đi vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan, đánh dấu vụ xâm nhập thứ Bảy trong tháng này. Theo báo cáo chi tiết từ MND, một máy bay tác chiến chống tàu ngầm Thiểm Tây Y-8 của lực lượng không quân giải phóng nhân dân POAAF đã bay vào góc Tây Nam của ADIZ Đài Loan, tiếp nối chuỗi sứ mệnh trinh sát gần như hàng ngày. Đáp lại, Đài Loan đã cử máy bay, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi máy bay của POAAF. Những chuyến bay đáng lưu tâm của lực lượng Trung Quốc vào vùng ADIZ Đài Loan khiến cộng đồng quốc tế xôn xao phải kể đến những ngày đầu tháng 10. Cụ thể, vào ngày 1 tháng 10, Bắc Kinh đã gửi 38 máy bay quân sự vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Tiếp theo là 39 máy bay vào ngày hôm sau và 16 máy bay vào ngày 3 tháng 10. Và vào ngày 4 tháng 10, Trung Quốc đã đưa 56 máy bay chiến đấu vào ADIZ Đài Loan, một kỷ lục trong một ngày, kể từ khi MND Đài Loan bắt đầu báo cáo công khai các vụ xâm nhập từ tháng 9 năm 2020. Trước đó, theo dữ liệu của MND, máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong ADIZ của Đài Loan 27 lần vào tháng 9, 14 lần vào tháng 8, 14 lần vào tháng 7, 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần vào tháng 3, 17 lần trong tháng 2 và 27 lần vào tháng Giêng. Theo các nhà quan sát đại lục, căng thẳng xuyên eo biển có thể thúc đẩy Bắc Kinh thiết lập luật pháp nhằm vào các chính trị gia đòi độc lập ở Đài Loan. Mặc dù không có thời gian cụ thể áp dụng luật, nhưng năm ngoái Bắc Kinh cho biết họ đang lập một danh sách đen gồm những người Đài Loan nhất quyết với lập trường đòi ly khai và những người ủng hộ tài chính cho họ. Danh sách này được coi là một lời cảnh báo đối với Đài Bắc không nên đến quá gần với Washington và được đưa ra sau khi cùng Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo nói rằng Đài Loan không phải là một phần của Trung Quốc. Những tin đồn rộ lên từ nhiều nguồn tin cho thấy Mỹ là nhà cung cấp vũ khí chính của hòn đảo và thậm chí quân đội Mỹ đã có mặt trên hòn đảo để huấn luyện quân đội Đài Loan trong ít nhất một năm. Như đã nói, căng thẳng trên đảo đã tiếp tục gia tăng trong năm nay, đặc biệt là trong những tuần gần đây khi quân đội giải phóng nhân dân Trung Quốc POA gửi hơn 150 máy bay quân sự xông thẳng vào vùng nhận dạng phòng không của hòn đảo. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cũng đã đích thân lên tiếng cảnh báo rằng những người ly khai trên hòn đảo tự trị, những người mà đã cản trở Bắc Kinh thực hiện thống nhất sẽ bị lịch sử phán xét. Trước rất nhiều áp lực như vậy, nhưng lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã khẳng định rằng hòn đảo sẽ không chịu khuất phục trước đại lục. Các nhà nghiên cứu cho biết Bắc Kinh vẫn chưa nêu tên bất kỳ ai trong danh sách đen, nhưng đã có các cuộc thảo luận về việc bổ sung luật và quy định để trừng phạt các cá nhân này.
Các nhà quan sát đại lục cho biết danh sách đen sẽ dựa trên luật chống ly khai, luật hình sự và luật an ninh quốc gia hiện có của chính quyền Bắc Kinh. Tất cả đều liệt kê các hoạt động ủng hộ việc ly khai khỏi Trung Quốc là một tội ác với hình phạt có thể là tù chung thân. Luật chống ly khai được thông qua vào năm 2005 và cung cấp khuôn khổ pháp lý cho các chính sách của Bắc Kinh về Đài Loan. Tuy nhiên, các nhà quan sát cho biết cần phải có một đạo luật cụ thể và có mục tiêu hơn để đưa những người có liên quan ra xét xử. Hiện tại, Văn phòng các vấn đề Đài Loan của Trung Quốc chưa xác nhận là bộ luật mới này có được đưa vào chương trình nghị sự hay không. Theo Liberty Times, để thực hiện quyết tâm chiến đấu đến cùng với ông lớn bên kia eo biển, Đài Loan đang đẩy nhanh tiến độ tiếp nhận 66 chiến đấu cơ F-16V từ Hoa Kỳ càng nhanh càng tốt và mua hơn 100 tên lửa tầm xa AGM-158 có khả năng tấn công Trung Quốc. Được biết, hòn đảo đã ký hợp đồng mua máy bay phản lực F-16V vào năm 2019. Dự kiến Mỹ sẽ giao 2 chiếc đầu tiên vào năm 2023 và sẽ hoàn thành toàn bộ đơn hàng vào năm 2026. Tuy nhiên, những màn phô diễn cơ bắp trầm rộ của Trung Quốc trong thời gian qua với việc điều động hàng loạt chiến đấu cơ áp sát vùng nhận dạng phòng không đã khiến hòn đảo ngồi trên đống lửa và gấp rút trang bị thêm nhiều hệ thống vũ khí mới. Theo Liberty Times, các quan chức Đài Bắc đã yêu cầu Washington chuyển giao máy bay phản lực F-16V vào năm 2022, sớm hơn 1 năm so với kế hoạch và với số lượng nhiều hơn 2 chiếc như dự định ban đầu. Hôm 16 tháng 10, trả lời phỏng vấn với CNA, nhà phân tích Su Hisao Hoàng của Viện Nghiên cứu Phòng vệ và An ninh Đài Loan INDSR tin rằng việc Mỹ chuyển giao các máy bay F-16 sớm hơn dự kiến sẽ giúp Đài Loan nhanh chóng nâng cao năng lực phòng không. Ông Su cho biết, các máy bay chiến đấu F-5 hiện được triển khai tại căn cứ không quân Chí Hàn của Đài Đông đã tương đối cũ, do đó F-16 có thể trở thành các chiến binh tinh nhuệ của không quân hòn đảo. Chúng sẽ trực chiến ở Đài Đông, đối phó với các mối đe dọa ở miền Nam hòn đảo, nơi có nhiều khả năng bùng nổ trận chiến trên không nảy lửa giữa Đài Bắc với Bắc Kinh. Vị chuyên gia cho biết thêm, nhà sản xuất F-16 Lockheed Martin hiện không có nhiều đơn đặt hàng máy bay phản lực từ các nước khác, do đó họ có thể giao hàng sớm hơn. Đồng thời, Đài Loan sẽ tiếp tục đàm phán với Mỹ để mua loạt hệ thống vũ khí trang bị cho F-16, bao gồm tên lửa tấn công trên biển và đất liền từ xa, cũng như vũ khí chống bức xạ. Theo đó, hòn đảo cũng thương thảo với Mỹ về hợp đồng tên lửa phòng không liên hợp AGM-158 JASSM. Loại tên lửa hành trình có thể đánh trúng các mục tiêu cách xa 370 km, bao gồm cả các cơ sở quân sự trên bờ biển Trung Quốc. Được biết, Đài Loan đã chuẩn bị ngân sách 30 tỷ Đài tệ, tương đương 1,07 tỷ đô la Mỹ để mua hơn 100 tên lửa. Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã đưa ra một quyết định vô tiền khoáng hậu, đó là cấm cửa Thống tướng Min Aung Hlaing, người dẫn đầu cuộc đảo chính hồi tháng 2 tại Myanmar, không cho phép ông này tham dự hội nghị thượng đỉnh của khối diễn ra trong ngày 26 đến 28 tháng 10 tới. Thay vào đó, Hiệp hội sẽ mời một đại diện phi chính trị từ Myanmar. Động thái trên được các nhà ngoại giao của ASEAN đưa ra trong cuộc họp khẩn vào hôm 16 tháng 10. Đây được xem là sự hắt hủi hiếm thấy, một bước đi táo bạo của ASEAN, liên minh vốn có truyền thống đoàn kết, không can thiệp vào công việc nội bộ của các nước thành viên. Hôm 16 tháng 10, Bộ Ngoại giao Singapore cho biết việc loại người đứng đầu quân đội Myanmar ra khỏi cuộc họp quan trọng của khối là một quyết định khó khăn nhưng cần thiết để duy trì sự tín nhiệm của ASEAN. Theo thông cáo của Hiệp hội, đây là đòn mạnh tay khi chính quyền quân sự Myanmar không có những hành động thiết thực để đạt được tiến bộ trong lộ trình khôi phục hòa bình ở Myanmar mà họ đã cam kết với ASEAN hồi tháng 4. Brunei, chủ tịch đương nhiệm của Hiệp hội cho biết, chính phủ thống nhất quốc gia Myanmar, lực lượng do những người phản đối quân đội thành lập nên, đã đề đạt ý kiến được tham dự hội nghị thượng đỉnh với một số quốc gia thành viên của ASEAN. Kể từ cuộc đảo chính tại Myanmar hồi tháng 2, uy tín của ASEAN đã bị sụt giảm do không ngăn chặn được việc các nhà lãnh đạo quân sự lạm dụng quyền lực, lật đổ nền dân chủ và đe dọa các đối thủ chính trị. Hiện Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á đang chịu sức ép lớn ngày càng tăng từ cộng đồng quốc tế để có lập trường cứng rắn hơn chống lại Myanmar. Theo Liên Hợp Quốc, đã có hơn 1.000 dân thường bị lực lượng an ninh nước này giết hại và hàng nghìn người bị bắt giữ. Các cuộc đình công và biểu tình vẫn đang tiếp tục nổ ra và kéo theo đó là những màn đàn áp khốc liệt. Quân đội Myanmar cho rằng những ước tính về thương vong ở trên là phóng đại và chỉ trích sự can thiệp của nước ngoài trong việc nỗ lực loại trừ quyền lực của chính quyền quân sự. Trong một thông tin đáng chú ý, Trung tâm Quản lý Quốc phòng Quốc gia Nga đưa tin hôm Chủ nhật ngày 17 tháng 10, máy bay Mykoyan MiG-31 của Nga đã được điều động để đánh chặn máy bay ném bom B-1B Lancer của Mỹ trên biển Nhật Bản. Theo trung tâm, hệ thống kiểm soát không phận của Nga đã phát hiện một mục tiêu trên không trên vùng biển trung lập của biển Nhật Bản đang tiến sát biên giới quốc gia. Do vậy, máy bay Mykoyan MiG-31 của Nga thuộc lực lượng cảnh báo phản ứng nhanh của phòng không quân khu phía Đông đã tiến hành theo dõi và hộ tống rời khỏi không phận Nga.
Phi hành đoàn của máy bay chiến đấu Nga đã xác định mục tiêu là máy bay ném bom B-1B Lancer của Mỹ và hộ tống nó qua biển Nhật Bản để nó không vi phạm biên giới quốc phòng Nga. Trung tâm Quản lý Quốc phòng Nga ra thông báo. Theo trung tâm lưu ý, chuyến bay của máy bay chiến đấu Nga thực hiện tuân thủ nghiêm ngặt các quy tắc quốc tế về sử dụng không phận. Bộ Quốc phòng Nga cho biết, một cuộc tập trận chiến thuật chung giữa Nga và Ai Cập, tiêu đề là Những người bảo vệ hữu nghị 2021, sẽ được tổ chức tại Ai Cập vào ngày 17 đến ngày 29 tháng 10. Một cuộc tập trận chiến thuật chung Nga-Ai Cập mang tên Những người bảo vệ hữu nghị 2021 liên quan đến việc ngăn chặn các cuộc không kích thực tế để chuẩn bị sự sẵn sàng từ nhân sự cho đến khí tài sẽ được tổ chức. Bộ Quốc phòng Nga ra thông báo. Khoảng 100 quân nhân của đơn vị phòng không cận vệ có trụ sở tại Novorossiysk của Nga, 6 xe chiến đấu bộ binh PMD-2 và 4 máy bay vận tải quân sự Tu-76MD sẽ tham gia cuộc tập trận. Ai Cập sẽ cử hơn 400 lính dù, một số máy bay vận tải quân sự Lockheed C-130 Hercules và máy bay trực thăng hạng nặng 2 động cơ Boeing CH-47 Chinook. Ở một diễn biến khác, hôm 16 tháng 10, nhà lập pháp Đảng Xã hội Venezuela Jorge Rodriguez cho biết chính phủ sẽ đình chỉ các cuộc đàm phán với phe đối lập vốn sẽ diễn ra vào ngày 17 tháng 10 theo kế hoạch. Đây được xem là động thái đáp trả của chính quyền Venezuela sau khi quốc gia châu Phi Cape Verde dẫn độ doanh nhân Colombia Alexia Mora, thành viên nhóm đàm phán với phe đối lập của Venezuela. Chính phủ Venezuela gọi việc dẫn độ ông Seab là một vụ bắt cóc. Ông Rodriguez nhấn mạnh quyết định đình chỉ đàm phán là cách thể hiện sự phản đối mạnh mẽ của Venezuela đối với hành vi tàn bạo chống lại con người, cũng như tôn vinh đại biểu Alexia của chúng tôi. Được biết, vào năm 2019, Bộ Tư pháp Hoa Kỳ đã buộc tội Seab liên quan đến một âm mưu hối lộ để tận dụng tỷ giá hối đoái do nhà nước Venezuela kiểm soát. Vì doanh nhân cũng bị cáo buộc điều phối một mạng lưới tham nhũng để trục lợi từ chương trình trợ cấp lương thực do chính phủ điều hành. Các luật sư của ông Seab đã gọi các cáo buộc của Hoa Kỳ là có động cơ chính trị. Đến tháng 6 năm 2020, vị doanh nhân đã bị bắt khi dừng lại ở Cape Verde để tiếp nhiên liệu cho máy bay của mình. Hồi tháng 9 năm nay, chính quyền quốc gia Nam Mỹ đã đưa ông Alexia vào danh sách thành viên nhóm đàm phán giải quyết cuộc khủng hoảng chính trị với phe đối lập ở Mexico City. Theo Reuters, vài giờ sau khi Saab bị dẫn độ, Venezuela đã hủy bỏ lệnh quản thúc tại gia đối với 6 cựu giám đốc điều hành gồm 5 công dân và một thường trú dân của Mỹ làm việc tại nhà máy lọc dầu Kisco, một công ty con thuộc công ty dầu khí nhà nước Venezuela PDVSA tại thành phố Houston, Texas, Mỹ. Những người trên đã bị bắt vào tháng 11 2017. Đến tháng 4 2021, Venezuela đã thả cả 6 người này khỏi tù và đưa về giam giữ tại nhà. Các công đoàn công nhân lớn nhất của Ý đã tập hợp tại Rome vào thứ Bảy, ngày 16 tháng 10, kêu gọi chính phủ giải tán các nhóm tân phát xít được cho là đứng sau các cuộc biểu tình bạo lực cuối tuần trước, chống lại những quy định về y tế nhằm kiểm soát COVID-19. Tuần trước, cảnh sát đã bắt giữ 12 người, bao gồm cả lãnh đạo của những nhóm cực hữu thuộc đảng tân phát xít Forza Nova, sau khi hàng nghìn người xuống đường phản đối quy định thẻ xanh bắt buộc đối với tất cả người lao động. Một số nhóm vượt qua hàng rào cảnh sát để chạy vào văn phòng thủ tướng, những nhóm khác xông vào trụ sở của tổ chức công đoàn lớn nhất nước Ý, CGIL. Các công đoàn chính của Ý bao gồm CGIL, CISL và UIL hôm thứ Bảy ngày 16 tháng 10 đã giơ khẩu hiệu nói không với chủ nghĩa phát xít và bạo lực, nói có với làm việc, an toàn và các quyền lợi nhằm kêu gọi chính phủ giải tán những cuộc biểu tình này. Chúng tôi yêu cầu phải có những hành động cụ thể, chứ không chỉ nói suông. Đã đến lúc nhà nước thể hiện sức mạnh dân chủ của mình trong việc thực thi luật pháp và hiến pháp. Tổng thư ký của CGIL, Maurizio Landini nhấn mạnh, hàng nghìn người đã diễu hành từ khu phố Esquilino, gần nhà ga chính của thành phố. Nhiều người mang theo cờ đỏ của CGIL đến quảng trường trung tâm San Giovanni vào một buổi chiều nắng đẹp ở thành phố Rome. Hiện tại, hai thủ lĩnh Forza Nova vẫn đang ngồi tù sau phán quyết của một thẩm phán. Trong lúc đó, nguồn tin từ AP cho biết, vào hôm thứ Sáu, hàng nghìn người trên Puerto Rico đã tuần hành để phản đối tình trạng mất điện đang diễn ra trên khắp quần đảo. Nhiều người trong số khoảng 4.000 người biểu tình đã kêu gọi lật đổ công ty điện lực Luma Energy vì cho rằng công ty này đã không bảo trì các tổ máy phát điện. Một người biểu tình Mayra Rivera, 55 tuổi cho biết, chúng tôi mệt mỏi khi trở về nhà và phát hiện ra rằng chúng tôi không có đèn. Tình trạng mất điện ngày càng phổ biến trên đảo và kéo dài hơn. Một số cư dân nói rằng tình trạng mất điện khiến họ cảm thấy ngột ngạt và khó thở. Những người khác phàn nàn
rằng họ không thể làm việc do kết nối Internet không ổn định. Lưới điện của Puerto Rico ngày càng trở nên bấp bênh kể từ khi cơn bão Maria, một cơn bão cấp 4 đã đổ bộ vào đảo từ tháng 9 năm 2017. Hôm thứ Năm 14 tháng 10, chính phủ đã công bố kế hoạch đầu tiên chuyển ngân quỹ liên bang cho cơ quan điện lực quần đảo trong nỗ lực tăng cường lưới điện, với 7,1 triệu đô la sẽ được sử dụng cho công việc tái thiết, AP cho biết. Được biết, quốc gia biển Puerto Rico là một vùng lãnh thổ phụ thuộc vào Hoa Kỳ. Mặc dù Puerto Rico nằm dưới sự kiểm soát của Hoa Kỳ, nhưng không phải là một phần lãnh thổ không thể tách rời của nước này. Nguồn tin từ CNN đã tiết lộ một thống kê không tưởng. Theo đó, COVID-19 là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong cho các sĩ quan cảnh sát ở Hoa Kỳ, mặc dù các thành viên của cơ quan thực thi pháp luật là một trong những người đầu tiên được tiêm vaccine. Gần 476 cảnh sát đã chết vì COVID-19 kể từ khi đại dịch bắt đầu, so với con số 93 người chết do súng đạn trong cùng khoảng thời gian, theo thống kê từ trang web tưởng niệm cảnh sát viên qua đời OGMP và CNN. Con số này có thể bắt nguồn từ việc nhiều sĩ quan cảnh sát trên khắp đất nước đang từ chối tiêm vaccine COVID-19 và phớt lờ các quy định của địa phương để tiêm vaccine. Công đoàn cảnh sát Chicago đe dọa sẽ đề trình một lệnh cấm tạm thời để thúc đẩy việc tiêm chủng COVID-19 có hiệu lực vào thứ Sáu ngày 15 tháng 10. Năm 2020, 245 nhân viên thực thi pháp luật đã tử vong vì COVID-19 và 231 người đã chết vào năm 2021, theo OGMP. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!